Xin chào tất cả các bạn, hôm nay mình sẽ giới thiệu một số squishy cho các bạn xem ha. Rồi, bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu giới thiệu thôi, let's go. Như là mình có một cái squishy nữa ở đây. Squishy cho các bạn xem ha. Đây là squishy có mặt cười ha. Tại hôm nay mình làm nó nhỏ quá, nó nhỏ cho nên là bóp nó không có được đã ha. Rồi tiếp theo nữa là đây, một ly trà sữa. Đây là ly trà sữa ha. Đã lắm. Rồi tiếp theo nữa mình còn làm thêm nữa là một cái squishy, nó có đều là lá cờ Việt Nam ha. Rất là đã luôn. Rồi tiếp theo nó là squishy đây. Hơi đã thôi. Tiếp theo nó là cái squishy này. Cái squishy cuối cùng đó là squishy này. Đó. Mình cũng làm nha một cái lá cờ luôn, rất là trọng tâm. Cái ly trà sữa nữa. Mình sẽ khoe tất cả các squishy cho các bạn xem ha. Squishy thứ nhất, squishy thứ hai đây, trộn, squishy thứ ba đây ha, squishy thứ tư, squishy thứ năm. Cái này mình quên giới thiệu cho các bạn ha. Mình có hai cái rồi, mình cho các bạn xem ha. Đây. Các bạn nhìn thấy không? Đó. Squishy này. Ly trà sữa mình có 2 ly lận ha. Đây. 2 ly luôn. Squishy cuối cùng đó là squishy này. Mình rất thích chơi cái squishy này luôn, nó rất là đã, bóp cũng rất là đã luôn. Đây là thấy nó du lịch Nam Coi á, mấy cái bạn thấy nó không thấy đâu hết trơn. Đây, đó là squishy. Rồi, bây giờ đây là bạn của mình thôi chứ mình mới qua chơi thôi. Rồi, bây giờ video của mình đến đây cũng là kết thúc rồi. Nếu như các bạn thích video này, cho mình like, đừng quên đăng ký, share, chia sẻ với mình nhé. Bye bye.